Okay, hello and welcome to another video by Johnny. In this video, I and class IELTS number 41 for students here, we are doing a grammar lesson. So this is unit 3, adjectives and adverbs. So you are looking at a part of my book, the book that I wrote. It's called English Grammar G1. Ở video này là lớp mình sẽ làm cái bài số 3 nói về tính từ, những tính từ và những trạng từ trong cái cuốn sách mà English Grammar G1 hay còn gọi là cuốn văn phạm tiếng Anh G1 do chính John viết. Okay, so let's do, we will do how to describe things. To describe. So basically, describe. Describe. SCR nha. SCR. Describe. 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 Describe something or someone. Miêu tả cái gì đó hoặc ai đó. So describe something. Describe. Nhớ nha. Nguyên âm kép, phụ âm kép không có nói nhanh được nha. Describe. So Describe. double or triple consonants and long vowels do not speak fast. Ô thầy chỉ cho em hỏi cái chữ chữ K là mình đọc gió luôn hả thầy? Mình đọc luôn hay là mình bỏ? Scribe. Đọc không phải gió nữa mà rõ tất cả luôn á. Everything is clear. Yeah. Describe. Describe. To describe. To describe something. Okay, so the noun form is description. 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 Description, sự miêu tả. Description, sự miêu tả. Description. The verb is describe. The noun is description. And the adjective form is descriptive. Descriptive. Mang tính miêu tả. Hoặc là thuộc về miêu tả. Thuộc về việc miêu tả. Descriptive. Now, how to describe things? Things. Như thở thẻ lưỡi á. How to describe things. Làm thế nào để miêu tả thứ này thứ kia? Things. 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 How to describe things. Các bạn đọc nhanh mấy cái chữ SR, đọc nhanh mấy cái phụ âm kép, nguyên âm kép này, chắc chắn sẽ đọc thiếu âm và nó ra tùm lum, nó ra kỳ lắm. Try not to pronounce long vowels and double or triple consonants quickly. Try not to do that. Don't do that. Because if you do that, you will see describe. Đó, mấy bạn hãy đọc vậy đó. Describe. Okay. Cách nào, những cách để miêu tả cái thứ kia. Adding information about how, when, where, when. Cái chữ W, cái chữ WH này nó mạnh hơn chữ W bình thường nha. So WH is pronounced like stronger than a normal W. So where, when, how, often, how much. Okay. Adding information. So to add something, thêm vào cái gì đó. Adding information. Thêm nghĩa hoặc gọi là bổ nghĩa. Mình gọi là bổ nghĩa, thêm nghĩa đó. Về cái cách là how, như thế nào. Where, ở đâu. When, như thế nào. Khi nào chứ. How often, có thường hay không thường. How much, nhiều như thế nào là mức độ. Từ tần suất, mức độ. How much. Okay, let's do context listening now. Mà chúng ta nghe ngữ cảnh nè. 1.1. 1.1. Point 1.1. 1 point
Point Point. 1. Point. Point. One. Audio file 3. You are going to hear. Here. Nào, kéo dài. Here. You are going to Here. hear a man Hear a man describing the dishes describe that he dishes ate and he ate. enjoyed in a 5-star Enjoyed. restaurant. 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 Các bạn sẽ nghe một người đàn ông miêu tả những cái dishes, này là những món ăn. Dishes. Những món ăn that he ate and enjoyed, mà anh ta đã ăn và đã rất là thích ở một cái nhà hàng 5 sao. Khi dùng tính từ ghép để miêu tả một danh từ thì những thành phần của tính từ ghép đó phải được kết nối bởi dấu hyphen. Chính xác, cái dấu hyphen này nè. So when you use compound adjectives, the components, những thành phần, the components of a compound adjectives must be linked together by hyphens. Okay, like for example, 5 star, 5 hyphen star. Cái là tính từ ghép bổ nghĩa chữ restaurant nè. So the noun here is restaurant, and 5 star add information about the noun restaurant. Cái chữ restaurant nó là cái danh từ, và cái chữ 5 sao này nó bổ nghĩa cho cái chữ danh từ restaurant này, và có dấu gạch ngang này. So 5-star restaurant, một cái nhà hàng 5 sao. Listen carefully and complete the table below. Nghe cẩn thận và hoàn thành cái bảng bên dưới này. Table below. Yes. Right. You have to write no more than 2 words for each answer. Mỗi câu trả lời các bạn chỉ được viết không quá 2 từ nha. So, name of the dish. Tên món ăn. Interesting. Interesting facts and descriptions. Những cái sự thật hiển nhiên thú vị, mang tính thú vị, hoặc là nó dùng cái tính từ chủ động, interesting. So basically they use the active adjective interesting to describe the nature of something. Để miêu tả cái bản chất của cái gì đó, chúng ta sẽ dùng tính từ chủ động. Vui đuôi mà in nhìn nè. So interesting facts and description. Những cái sự thật hiển nhiên thú vị và những cái sự mà miêu tả nó. Was made by a something chef. So chef là đầu bếp. Chef. The texture. What is texture? Texture là cái bề mặt của nó. Bề mặt, sự kết dính, bề mặt, hoặc là cái độ mịn. Độ mịn của sản phẩm. Like texture, like on top of something, you see the texture. Is it smooth? Yes. Is it rough? Nó smooth là nó trơn láng, smooth. Or is it rough? Nó có gồ ghề hay không chẳng hạn. The texture was something and decorated. To decorate something with something else. Decorate. To decorate something with something else. Decorate. Bài trí. Trang trí. Cái gì với cái gì đó khác. To decorate something with something else. And decorate it with a bit of something on top. Và được trang trí, trang hoàng với cái gì đó, một chút xíu cái gì đó ở trên, bên trên. The taste of pumpkin.
You know pumpkin? Bí đỏ. Yes. Pumpkin Pumpkin. wasn't really recognizable. So the word recognize hoặc là recognize mà theo kiểu mà US á, là có ZE, có SE là của Anh. So SE is like the British way, ZE or ZE is the American way. To recognize something or someone. Nhận ra cái gì đó hoặc ai đó. Recognize something. So recognize to recognize something, to recognize. Wait a moment, I think I should check this word. Recognize. I know, but đúng luôn, đó là âm xoa hèn chi. Recognize. Nãy kỳ hèn chi. Recognize. Okay. And so we have the noun form is recognition. So the noun form is recognition. Recognition, sự nhận ra hoặc là recognition cũng có nghĩa là sự công nhận tài năng. Recognition. So the adjective form is recognizable. Có thể nhận ra được. Recognizable. So recognizable. Có thể nhận ra được. Recognizable. The taste of pumpkin wasn't easily recognizable. Cái vị của cái bí đỏ đã không có dễ dàng được nhận ra được. Due to a little bit of, bởi vì một chút xíu cái gì đó. Okay, number 6, wonder something. Cái tên thôi, it's just a name of a dish, you know. Served with something. Được phục vụ với cái gì đó. To serve. Phục vụ. To serve with, được phục vụ với cái gì đó, được được giống như là serve with là giống như là được đưa lên cho khách hàng ăn, được đưa lên cho khách với cái món gì trên bên trên như vậy. So well baked. To bake là nướng bánh. Thì là well baked, nó được nướng rất là chín, nó là được nướng chín luôn. Well baked. So well baked KT á. Well baked, được nướng chín, được nướng hoàn chỉnh. And has something on top, và có cái gì đó bên trên. Had a tiny amount of foie gras. Foie gras là giống như là cái gan ngỗng á. Sorry. Foie gras. Từ này mượn tiếng Pháp chắc luôn á. Hoặc là mượn tiếng Latin gì đó. Foie gras. Gan ngỗng á. Nó còn có tên gọi là pâté, pâté de foie gras. Tức là pâté gan ngỗng á.
So basically, it's foie gras. Foie gras. Foie gras. Foie gras. Foie gras là gan ngỗng á. And a tiny amount foie gras, có một chút xíu, một lượng rất là nhỏ, tiny amount của foie gras, gan ngỗng. Tiny amount. A tiny amount of something. A very small amount of something. Could be considered as something, có thể được coi như là cái gì đó. To consider something as cái gì đó. Coi cái gì đó như là cái gì đó. To consider something as something. Coi cái gì đó như là. To consider something as. Due to being highly nutritious. Do là nó có tính chất là có chế độ có dinh dưỡng cao. Hoặc là nó rất là giàu dưỡng chất á. Nutritious. Có dinh dưỡng cao. And the noun form is nutrition. It's primarily protein. Highly nutritious. Adverb bổ nghĩa cho tính từ nè. So adverb to give information about adjective here. Có tính dinh dưỡng cao tức là rất là bổ. Okay, number 10. Had a few spearmint. So spearmint. So you know what spearmint is? You know peppermint, right? This is peppermint. Bạc hà tiêu á. Bạc hà tiêu tức là cái peppermint là cái bạc hà của mình mà mình biết á, mà nó thơm nồng, nó peppermint. So peppermint is basically very minty, very strong. Cái mùi nó rất là nặng luôn, rất là mạnh luôn á. But spearmint is a bit less strong. Cái mùi của chewing gum á, nó là spearmint á. So basically most of the time chewing gum they taste like spearmint, but not peppermint because that's too strong, you know. Spearmint nó ngọt hơn. Basically spearmint is sweeter and it tastes better actually. Nó ngọt hơn. Còn cái peppermint nó nặng, nó mặn hơn nhiều, tại như là tiêu mà. So basically peppermint is stronger because they say pepper, you know. Peppermint. Okay. Now, so basically, while have a few spearmint something, có một vài cái ví dụ lá spearmint trên đó chẳng hạn. While melting in the mouth. Mouth. Cái thờ thẻ lưỡi nè. Mouth. While melting in the mouth. To melt. Tan chảy. Trong khi nó tan chảy trong miệng. Tan trong miệng. While melting in the mouth, a something aroma was released. Aroma. Wow. Aroma. Basically it's hương thơm. Thôi chữ là cũng đã trải nha. Mang nghe tốt nha. But order can means bad or good. Mùi, hương, mùi hôi. So basically odor can mean positively or negatively. But aroma, it means positively, of course. Cái aroma là phải nghĩa tốt nha. Còn odor là có thể là mùi hương là tốt, hoặc là mùi hôi là mùi xấu. Giống như là mùi hương của hoa đó không was released. Một cái hương gì đó đã được phóng thích ra. To release. Tỏa ra chứ không phải là release. Ý kéo dài. Release. Phóng thích ra, tỏa ra. Released. It tasted sweet. Ý kéo dài nè. It tasted sweet and lovely.
Nó có vị rất Expensive. là ngọt và dễ thương lắm. Dễ thương. Nó cái vị rất là dễ thương chứ. Sometimes cái vị rất là dễ thương. Ok, Hình it như là mới match. nghe cái vị. Thật sự có nhiều cái vị mình không thể nào miêu tả được bằng tiếng Việt bình thường, nó nhiều cái vị lạ lùng lắm. Sometimes cái vị nó tạo cảm giác dễ thương, you know. Sometimes the taste makes you feel lovely. So you can mention it as a lovely taste, of course. A lovely taste. Một cái vị rất là dễ thương, đáng yêu. Tại vì nó làm cho mình cảm thấy cái cảm giác như vậy. Okay, it matched very well. To match. To match. To match. To match. To match with something. To match with something. Nó match với cái gì đó, tức là nó nó tương xứng với cái gì đó. Theo kiểu mà môn đăng hộ đối, cái nào nó phải phù hợp với cái nào. Match cái gì. It matched very well with the something taste of the leaves. Nó tương xứng, nó đi đôi với, nó đi đôi rất là tuyệt vời, rất là tốt với cái vị gì đó của những cái lá. Ok. Phù hợp á. Dạ. Dùng dịch phù hợp đúng không vậy? Nó phù hợp, đúng rồi, phù hợp với, đi đôi với. Okay, so you need to listen to it. And then 1.2, look at exercise 1.1 and make a list of all the adjectives and adverbs. Sau đó các bạn nhìn vào bài 1.1 và tạo một cái danh sách của tất cả tính từ và trạng từ tìm được. Mình điền đây ha. Alright, let's listen. This is audio file 3. Retain. Okay. I'm going to review about the dishes that I ate and really enjoyed at La Mer restaurant, which was rated. Moment. Slow down. Just slow down. Okay, first of all, 80%. 80 nha. 80%. Just 80. I'm going to review about the dishes that I ate and really enjoyed at La Mer restaurant, which was rated a 5-star restaurant a few years ago. The first dish was called pumpkin soup, cooked in a Mediterranean style. It was well made by a renowned chef, but I don't remember her name, but she definitely created it with all her heart and soul. The texture of the soup was very creamy, dotted with small pieces of thyme on top, but when I explored the dish more, the taste of pumpkin was enhanced with a tiny amount of peppermint, which gave it an interesting kick. I'm sure the chef could even please children who hate vegetables with this wonderful soup. The second dish I tried was called aubergine wonder, served with mashed potato. The base is, of course, as you can guess by the name, eggplant, which is well baked with a layer of scrambled egg on top. Besides, there was also a small amount of foie gras by the side to be used as an accompanying sauce. The dish itself could be considered as a main, because of the relatively high calorie count, as well as proteins, carbohydrates, and fats. However, I think this dish was made by another chef because the style was quite different. My girlfriend really liked it, but I thought it was pretty average. The last dish I tasted was a vanilla ice cream dessert, presented in a few spearmint leaves. The amazingly sweet and lovely vanilla scent awakened all my senses as the ice cream melted in my mouth. It reminded me of a lot of beautiful childhood memories. The minty taste of the spearmint blended harmoniously with the ice cream too. Okay, let's try again. 90%. 90 nè. I'm going to review about the dishes that I ate and really enjoyed at La Mer restaurant, which was rated a 5-star restaurant a few years ago. The first dish was called pumpkin soup, cooked in a Mediterranean style. It was well made by a renowned chef, but I don't remember her name, but she definitely created it with all her heart and soul. The texture of the soup was very creamy, dotted with small pieces of thyme on top,
but when I explored the dish more, the taste of pumpkin was enhanced with a tiny amount of peppermint, which gave it an interesting kick. I'm sure the chef could even please children who hate vegetables with this wonderful soup. The second dish I tried was called Aubergine Wonder, served with mashed potato. The base is, of course, as you can guess by the name, eggplant, which is well baked with a layer of scrambled egg on top. Besides, there was also a small amount of foie gras by the side to be used as an accompanying sauce. The dish itself could be considered as a main, because of the relatively high calorie count, as well as proteins, carbohydrates, and fats. However, I think this dish was made by another chef because the style was quite different. My girlfriend really liked it, but I thought it was pretty average. The last dish I tasted was a vanilla ice cream dessert, presented in a few spearmint leaves. Moment. I think I forgot to... Okay, should be better now. Okay, let's try again. Thầy quên share cái sound chất lượng cao nữa. Okay, let's try again. Sweet and lovely vanilla scent awakened all. I'm going to review about the dishes that I ate and really enjoyed at La Mer restaurant, which was rated a 5-star restaurant a few years ago. The first dish was called pumpkin soup, cooked in a Mediterranean style. It was well made by a renowned chef, but I don't remember her name, but she definitely created it with all her heart and soul. The texture of the soup was very creamy, dotted with small pieces of thyme on top, but when I explored the dish more, the taste of pumpkin was enhanced with a tiny amount of peppermint, which gave it an interesting kick. I'm sure the chef could even please children who hate vegetables with this wonderful soup. The second dish I tried was called Aubergine Wonder, served with mashed potato. The base is, of course, as you can guess by the name, eggplant, which is well baked with a layer of scrambled egg on top. Besides, there was also a small amount of foie gras by the side to be used as an accompanying sauce. The dish itself could be considered as a main, because of the relatively high calorie count, as well as proteins, carbohydrates, and fats. However, I think this dish was made by another chef because the style was quite different. My girlfriend really liked it, but I thought it was pretty average. The last dish I tasted was a vanilla ice cream dessert, presented in a few spearmint leaves. The amazingly sweet and lovely vanilla scent awakened all my senses as the ice cream melted in my mouth. It reminded me of a lot of beautiful childhood memories. The minty taste of the spearmint blended harmoniously with the ice cream too. Okay, let's try the second time 90%. 90 nè. I'm going to review about the dishes that I ate and really enjoyed at La Mer restaurant, which was rated a 5-star restaurant a few years ago. The first dish was called pumpkin soup, cooked in a Mediterranean style. It was well made by a renowned chef, but I don't remember her name, but she definitely created it with all her heart and soul. The texture of the soup was very creamy, dotted with small pieces of thyme on top, but when I explored the dish more, the taste of pumpkin was enhanced with a tiny amount of peppermint, which gave it an interesting kick. I'm sure the chef could even please children who hate vegetables with this wonderful soup. The second dish I tried was called Aubergine Wonder, served with mashed potato. The base is, of course, as you can guess by the name, eggplant, which is well baked with a layer of scrambled egg on top. Besides, there was also a small amount of foie gras by the side to be used as an accompanying sauce. The dish itself could be considered as a main, because of the relatively high calorie count, as well as proteins, carbohydrates, and fats. However, I think this dish was made by another chef because the style was quite different. My girlfriend really liked it, but I thought it was pretty average. The last dish I tasted was a vanilla ice cream dessert, presented in a few spearmint leaves. The amazingly sweet and lovely vanilla scent awakened all my senses as the ice cream melted in my mouth. It reminded me of a lot of beautiful childhood memories. The minty taste of the spearmint blended harmoniously with the ice cream too.
Okay, let's try last time. Lần cuối nè. I'm going to review about the dishes that I ate and really enjoyed at La Mer restaurant, which was rated a 5-star restaurant a few years ago. The first dish was called pumpkin soup, cooked in a Mediterranean style. It was well made by a renowned chef, but I don't remember her name, but she definitely created it with all her heart and soul. The texture of the soup was very creamy, dotted with small pieces of thyme on top, but when I explored the dish more, the taste of pumpkin was enhanced with a tiny amount of peppermint, which gave it an interesting kick. I'm sure the chef could even please children who hate vegetables with this wonderful soup. The second dish I tried was called aubergine wonder, served with mashed potato. The base is, of course, as you can guess by the name, eggplant, which is well baked with a layer of scrambled egg on top. Besides, there was also a small amount of foie gras by the side to be used as an accompanying sauce. The dish itself could be considered as a main, because of the relatively high calorie count, as well as proteins, carbohydrates, and fats. However, I think this dish was made by another chef because the style was quite different. My girlfriend really liked it, but I thought it was pretty average. The last dish I tasted was a vanilla ice cream dessert, presented in a few spearmint leaves. The amazingly sweet and lovely vanilla scent awakened all my senses as the ice cream melted in my mouth. It reminded me of a lot of beautiful childhood memories. The minty taste of the spearmint blended harmoniously with the ice cream too. Okay. Now, so number one, the name of the dish is Pumpkin soup. pumpkin. It's pumpkin soup. Number two, it's renown. So what does renown mean? So let me just make this one. Okay. Renown means famous. Renown means famous. Nổi Well tiếng. known. Well known. Yes, renowned means famous, made by a famous chef or made by a renowned chef. The Renowned. texture was creamy. Of course, cream. Creamy. Cream là kem á. Kem. Thì là creamy. Creamy là nó như là kem vậy. Cái texture, cái bề mặt của nó, giống như cái bề mặt của cái món ăn này nó đầy giống như là cái đầy kem luôn á. Like very creamy on top of that dish. And decorated with a bit of, được trang trí với một chút xíu thyme. So pronounced like thyme. Thyme. So thyme là lá xạ hương á. Lá xạ hương. Cái lá mà hay dùng trong ẩm thực của phương Tây á. So basically thyme is this one. It's often used in cooking. Maybe it's better if I use another picture. So this is thyme. You can find it in a lot of Mediterranean cooking. Nó là cái phần chính luôn á trong các bữa ăn mà của Địa Trung Hải á. So Mediterranean, vùng Địa Trung Hải. Mediterranean. Because med equal to medium là trung hoặc là ở giữa. Terrain là địa hình. Anian là ocean, là biển. So Mediterranean means cái biển ở giữa đất liền, nó chính là địa trung hải. So Mediterranean. Okay. The taste of pumpkin wasn't easily recognizable. Cái vị của cái bí đỏ đó không có dễ dàng nhận ra được. Due to a little bit of. Number 5 it's
peppermint, cho một chút xíu cái bạc hà cay, bạc hà tiêu ở đây thì nó sẽ phá cái vị của cái bí đỏ. So the peppermint will basically mask the taste. Động từ to mask. So the verb to mask is basically what you wear, right? So to mask the taste, giấu đi cái vị của cái gì đó. To hide away the taste of something, to mask the taste. Nó ẩn đi, nó giấu đi cái vị của gì khác. Mask. So number 6, it's you can say aubergine or eggplant. Wonder. Eggplant là cái cây gì mà cà tím đúng rồi, cà tím. Okay, eggplant wonder. Number 7, it's served with mashed potato. Served with mashed potato. So mashed potato là khoai tây nghiền thôi. Okay, well baked. Nó được gọi là nướng rất là cẩn thận. Well baked and has, số 8 là number 8 is eggs on top. Mà nó có trứng bên trên, giống như một lớp trứng đổ lên trên đó. It's like eggs on top. Had a tiny amount of foie gras. Có một lượng nhỏ của gan ngỗng mình nữa. Could be considered as a main dish. Trong bài nó ghi là a main, could be considered as a main. Main. So a main, cái chính tức là cái món chính, a main dish. So it's main dish. Could be considered as main dish due to being highly nutritious, do là nó có độ dinh dưỡng rất là cao. Number 10, it's vanilla ice cream, hay còn gọi là kem vani á. Kem vani á, vanilla ice cream. Vanilla ice cream. Ice cream. Cream. Ice cream. Mấy bạn hay đọc là ice cream. No, nó thiếu một s. It's ice cream. Ice cream. Okay. And now number 11 had a few spare mint leaves. So leaf số nhiều là leaves, nhưng mà đều là y kéo dài hết. It's leaf. Leaf. Plural form, leaves. Okay. While melting in the mouth. Trong khi mà nó tan trong miệng thì một cái vị gì các bạn? Amazingly. So where's that? Actually, it's unamazing. Aroma was released. Amazing. I think it's amazing. Amazing aroma was released. Tuyệt diệu. But why is it in amazingly? Weird. Chỗ này là hình như đáp án sai đó. It's wrong here. I have to fix that here. Okay, I have to fix it. Amazing. If it's wrong, I have to fix that. Okay, so next time when I publish this book, it won't be that wrong again. Amazing. And here have to fix again this one. So it's where's that? It's not a. So here, an amazing aroma was released. Thì một cái mùi hương rất là tuyệt diệu được lan tỏa ra. It tasted sweet and lovely. Nó có vị rất là ngọt và dễ thương. It matched very well with the minty. So mint
means belonging to, thuộc Minh chi. về họ bạc hà á. So basically mint, you know, peppermint, spearmint, watermint, and all the kind of mint. So minty, có mùi bạc hà. So it has the taste of that mint. Minty. With the minty taste of the leaves. Với cái vị mà nó hơi giống bạc hà của những cái lá đó. Nó match, nó tương đồng đi đôi rất là tốt với cái vị mà minty, vị mà bạc hà của những cái lá đó. Okay, so let's go to the audio files. Now, time to read. Nghe mà đọc trước đi. Your turn. Yeah. Okay, I'm going to review about the dishes. I'm going to review about Review. Cẩn thận cái dụ kéo Review. dài. Cẩn thận bị kéo dài. Long vowels. Be careful. I'm going to reveal I'm going to review about the dishes that I ate. about the dishes that I ate and really enjoyed at a La Mer restaurant, which was rated a 5-star restaurant. Which was rated a 5-star restaurant a few years ago. Which was Which yeah, âm cuối the last ending sound. Which was rated a 5 star a 5-star a restaurant. 5-star restaurant. A restaurant. Chết rồi. Restaurant. ST restaurant. It's restaurant. A few years ago. A few years ago. Tôi sẽ review, tôi sẽ tham khảo review, tôi sẽ tiếng Việt chứ review là gì ta? Đánh giá. Tôi sẽ đánh giá về những cái, tôi sẽ đánh giá tham khảo về những cái món ăn mà tôi đã ăn và rất là thích ở cái gọi là nhà hàng La Mer. La Mer tiếng hình như La Mer hay là La Mer là biển khơi á, nhà hàng biển khơi á, mà đã được đánh giá rated là một cái nhà hàng 5 sao một vài năm về trước. Ok, tiếp đi em. The first dish was called pumpkin soup. The first dish was called. Cẩn thận âm cuối đi anh em ơi, âm cuối, độ dài ngắn và âm cuối. Độ dài ngắn của âm nè, âm cuối, nhấn âm mấy. How long the vowels are. Last the ending sound of every word. The stress pattern. Which stress? Stress on what syllable? Stress lên trên cái âm tiết thứ bao nhiêu? Nhấn âm mấy? 3 thứ đó. Okay, the first dish was called pumpkin soup. The first dish was called. The first dish. Âm cuối đâu? Ending sound. The first dish was called pumpkin soup. Em đọc quá nhanh. You speaking too fast again. The first dish was called. Was called pumpkin soup. Cooked in a Mediterranean style. Cooked in a nha. To cook. To cook. Chữ nha. Cooked in a Mediterranean style. Cooked in a Mediterranean style. Đó, y dài L, y ngắn L đều đọc là I-O hết. Style. So, style. Cooked in a Mediterranean style. It was well made by a renowned chef, but I don't remember her name. It was well made by a renowned
chef. chef, But I don't remember her name. but I don't remember her name. But she definitely created it with all her heart and soul. Heart phải là heart nha. Heart. But- Okay. But she definitely created Created it. created it with Created or it with all her heart and soul. created it with all her heart and soul. Heart. Kéo dài. Heart. Her heart and soul. Heart and soul. Heart. And soul. Heart. And soul. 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 Em chưa quen cái chuyện kéo dài. Soul. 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 And soul. Soul. Nè, tại sao Soul. nó là OU như này, nguyên âm kép như này? Nó phải kéo dài, thêm như vậy. It has to be longer, you know. S O U, see? It's like double consonant. Sorry, a double vowels. So, the soul. Chứ không phải là sâu nha. Nó là soul. Soul. Phải kéo dài đó nha. So, the texture of the soup was very creamy. The texture of the soup. Test là sao em? Text. Mở rộng miệng ra. Open. Text. The texture of the soup. The texture of the Of the soup soup was very Sure. creamy. was very Creamy. Dotted with Creamy. small pieces. dotted with small pieces. Pieces. Pa. Pieces. Pieces. Small Pieces. pieces. Small pieces. Nè, B với P khác nhau nha. B là ông không bật ra. Còn P là bật ra. Small pieces of time on top. Of time. Cái từ này đọc sao này? Time. Đọc như là thời gian đó. Time. It's sound like time, you know. Of time on top. But when I explored the dish more, But when I explored the dish more, the taste of pumpkin was the taste of the pumpkin. taste of pumpkin. The taste of pumpkin The taste of pumpkin was enhanced with a tiny amount of peppermint. with a tiny amount of peppermint. Enhanced with a tiny amount of peppermint. Peppermint. Which gave it an interesting kick. An interesting kick. Cú đá thú vị, tức là làm sao một cái sự mà giống như là cảm thấy như là ăn vô một cái là hết hồn như vậy. Kick. Yeah, I'm sure the chef could even please children. I'm sure the chef could even please children who had vegetables with this wonderful soup. Rất tốt, very good, wonderful soup. Yeah. Just soup nha. Soup. Wonderful soup. Ok, cái món đầu tiên, chứ không phải cái đĩa đầu tiên đâu. Cái món đầu tiên nó gọi là pumpkin soup, hay là súp pumpkin là súp bí đỏ. Ok, đã được nấu ở trong cái gọi là phong cách của Mediterranean. Tại sao cái chỗ này trong cái file nó đã đọc khác nhỉ? Why the files they read differently? Let me check just a moment, please. In the file they say Aborigines, so it was the British way, cái cách của người Anh đã đọc cái chữ pumpkin. Okay, so anyway, no, let's not care too much about that. Now, so Mediterranean style đã được nấu ở trong cái phong cách của Địa Trung Hải. It was well made by a renowned chef. Nó được tạo ra được nấu rất là ngon, rất là tốt bởi một cái người đầu bếp nổi tiếng.
But I don't remember her name, tôi không nhớ tên cô. But she definitely created it with all her heart and soul. Nhưng mà cổ chắc chắn, giống như xác định luôn á, cổ chắc chắn đã tạo ra nó với lại tất cả cái tâm hồn, tâm huyết và cái con tim của cổ luôn. The texture of the soup, cái bề mặt của cái món súp này nó rất là creamy, đầy như kem vậy đó. Được dotted. Dot là cái dấu chấm. Dot, được chấm. Một cái dấu chấm thì basically dotted means được tô điểm. Chấm like dot được tô điểm với những cái miếng thyme, với những cái lá mà xạ hương nhỏ ở bên trên đó, trên đỉnh đó. Nhưng mà khi tôi khám phá cái món ăn này thêm, giống như mở nó ra thêm á, like when I open the dish more, like I dipped my fork in it. Tôi nhúng cái nĩa trong đó. I dip my fork in it, explore it a bit more. Tôi mở rộng, tôi khám phá cái đĩa chút xíu thêm. Thì the taste of pumpkin was enhanced. Cái vị của bí đỏ đã được enhance, được cải thiện, được chêm thêm, được cải thiện, là mạnh lên. With a tiny amount of peppermint, với một cái lượng mà bạc hà tiêu nhỏ. Which gave it an interesting kick. Nó cho nó một cái cơn mà giống như cú đá rất là mạnh, giống như là mình cảm thấy wow, ăn vô một cái là cảm thấy giống như là mình bị đá một phát. Nó cảm giác mà giống như là nó bùng nổ trong miệng đó. Nó cho một cái cảm giác mà rất thú vị. I'm sure the chef could even please children. Động từ to please, so verb to please here. Tôi chắc luôn là cái người đầu bếp này có thể còn làm hài lòng những đứa bé mà nó ghét ăn rau với cái món súp tuyệt vời này. Okay, Miss Mer, please. The second dish I tried was called aubergine. The second dish I tried was called aubergine or eggplant. Or eggplant. Wonder served with mashed potato. Mashed potato. The base is, of course, as you can guess by the name, eggplant. The base is, of course, as you can guess by the name, as you can guess by the name, eggplant. As you can guess by the name, eggplant. Eggplant. Which is well baked with a layer of scrambled egg on top. Which is well baked with a layer of scrambled egg on top. What? With a layer of scrambled egg. Scrambled. Scrambled egg on top. Scrambled egg on top. Egg. Kéo dài ra xíu đi, kéo dài. Hai chữ G nó có hai chữ G này. So double G, of course, longer. Double G nha. Hai chữ G này, nó phải kéo dài ra. Egg. Scrambled egg on top. Scrambled egg on top. Besides, there was also a small amount of foie gras. Besides, there was also a small amount of foie gras. Foie gras. Goose or duck liver. Goose or duck liver. Goose or duck liver. Goose or duck liver. By the side to be used as an accompanying sauce. By the side to be used as an accompanying sauce. Accompanying.
accompanying chores. Tại vì cái từ gốc nó là Source. company, cho nên là accompanying. Accompanying. So the root word is company. So Company. accompanying. Accompanying chores. Accompanying source. The Source. dish itself could The dish The dish itself could be Be considered as a considered- main. be considered as a main. considered As a main. Main, main, Man. Main. Main. main, main. man. Các bạn chưa có quen cái vụ kéo dài, nó chán ghê luôn á. You're not used to like long vowel anyway. Main. Man. As a main. As a main. As main. Okay, because of the relatively high calorie count. Because of the relatively high Relatively high calorie count. relatively high No. calorie count. Relatively, âm đầu. First Relative. because of the relatively high calorie count. Relatively high calorie count. Relatively. As well as proteins, carbohydrates, and fats. As well as proteins, carbohydrates, and fats. Carbohydrates and fats. Carbohydrates. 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 And fats. Drates. Carbohydrates. There are drates. Carbohydrates. Carbohydrates and fats. However, fats. I think this dish was made by another chef. By another chef because the style was quite different. Because the style was quite different. My girlfriend really liked it, but I thought it was a pretty average. Okay. Now it was pretty average. Nào bây giờ the second dish, cái đĩa thứ hai, cái món thứ hai tôi thử, nó được gọi là aubergine. Aubergine is the UK way, but US we say eggplant. Nó cùng một thứ thôi, nó chỉ là cà tím thôi. Nhưng mà mỗi bên nó gọi khác nhau thôi. Eggplant wonder. Điều tuyệt diệu đến từ cà tím. Served with mashed potato, được phục vụ với cái khoai tây nghiền á. The base, cái the base nó là cái gì? The base here can be cái căn cứ, hoặc là cái nền, cái món ăn này, cái nền của món ăn này thì đương nhiên là các bạn có thể đoán bởi cái tên của nó, chính là eggplant, chính là cà tím, which is well baked, mà nó được nướng rất là kỹ, with a layer of scrambled egg on top. So to scramble đánh tơi lên, đánh trộn tùm lum lên, thì là món scrambled egg, nó là món trứng trộn tùm lum lên á. Scrambled eggs on top, với một cái lớp mà trứng trộn bên trên. Besides, ngoài ra thì sao? There was also a small amount of foie gras. Đã có một cái lượng mà gan ngỗng hay là gan goose là con ngỗng nè, hoặc duck là con vịt, liver là cái gan của nó, gan ngỗng hoặc là gan vịt. By the side, cạnh đó, to be used as an accompanying sauce, để được sử dụng bên cạnh đó như là accompanying, đi kèm, nước chấm, đi kèm theo, phụ thêm, nước chấm đi kèm phụ thêm á. Nói chuyện là ăn cái này nó sang lắm luôn á. It's really serious. Mô tả thôi đó cũng đã chảy nước miếng rồi. Sorry? Mô tả thôi cũng đã chảy nước miếng rồi. Exactly. Đó là cái cách mà thầy viết mà.
I have a way, you know. I have a way to describe things. Thực sự mình cũng nấu ăn mà. Of course I know. Make me mouth watering. It's a mouth watering. Mouth. It's mouth watering. Muốn chảy nước miếng luôn. It's mouth watering. Tính từ. It's mouth watering. Muốn chảy nước miếng luôn. It's mouth watering. The dish itself, cái món nó bản thân nó, could be considered as a main, có thể được coi như là món chính luôn. A main dish. Because of the relatively là mang tính tương đối. Mang tính tương đối thôi. Relatively high calorie count. Bởi vì cái lượng đếm được, cái lượng calorie tương đối là cao. As well as proteins, cũng như là đạm nè, carbohydrates là đường nè, fats là chất béo nè. Okay. However, I think this dish was made by another chef. Tuy nhiên tôi nghĩ cái món ăn này đã được tạo ra bởi một cái người đầu bếp khác. Because the style was quite different. Bởi vì cái phong cách nó tương đối là nó khác. My girlfriend really liked it. Nói âm nè. Liked and liked it. Nói với cái chữ it này. Liked it. Really liked it. Really liked it. Really liked it. Really liked it. Bởi vì sao? Quá khứ của like là liked. Because past tense of like is liked. And then with it become liked it. Nó trở thành liked it. My girlfriend really liked it. But I thought it was pretty average. I thought. Chứ thought hay là Thought. I thought it was pretty average. Cái style, phong cách nó khá là khác. Bạn gái tôi thì rất là thích nó, nhưng mà tôi nghĩ rằng cái này nó tương đối là bình thường, nó chỉ là tầm bậc trung, average thôi. Okay, Tú please. The last dish I tasted. The last dish I tasted. SH. Dish. The last dish I tasted. The last dish I tasted were vanilla ice cream dessert. Desert hay dessert? Desert hay dessert? Dessert. Dessert. Presented in a few spearmint leaves. Presented in a few spearmint leaves. The amazingly sweet and lovely vanilla scent awakened on my senses. All my senses. Awakened all my senses. Awakened all my senses. Awakened all my senses. And the ice cream melted in my mouth. In my mouth. Okay. It reminded me of a lot of beautiful childhood memories. It reminded me of a lot of beautiful childhood memories. Childhood. Kéo dài. Childhood memories. Memories. The minty taste of the spearmint blended harmoniously. The minty taste of the spearmint blended harmoniously with the ice cream too. With the ice cream too. Okay, very good. Now, the last dish I tasted. Cái món cuối cùng mà tôi đã thử đó là kem vani. Nó gọi là món tráng miệng là kem vani á. Presented được trình bày. To present. Được trình bày với một
trong một cái gọi là trong một vài cái lá spearmint, cái lá bạc hà spearmint là bạc hà gì nhỉ? Chẳng biết được gọi là bạc hà gì nữa. Thế Nó giống là lá húng của spearmint, miền nó Nam. giống như cái vị của cái sinh gum, mấy sinh gum bình thường á. The amazingly sweet and lovely vanilla scent. Scent là hương thơm, hương vị, hương thơm. Thì nó sẽ bằng chữ aroma hồi nãy á. It's equal to aroma. So cái hương thơm rất là dễ thương của vani, và cái vị ngọt rất là tuyệt Ngọt diệu. ngào. Ngọt ngào tuyệt diệu lắm luôn á. Nó awaken, động từ to Đánh thức. awaken something. Awaken. Đánh thức, đánh. Awaken. To awaken something. Awaken làm cho nó awake. To make something awake, đánh thức cái gì đó. Như bừng tỉnh tất cả mọi cảm giác. Làm bừng tỉnh, đúng rồi, làm bừng tỉnh, làm đánh thức cái gì đó. Nó làm đánh thức tất cả mọi cái giác quan của tôi. All my senses. All Tất cả my giác senses. quan của tôi. As the ice cream melted in my mouth. Khi mà cái kem đó nó tan chảy trong miệng Tan tôi. chảy trong miệng. It reminded me of. To remind. Nó đã nhắc To tôi remind. nhiều. To remind. Kỷ niệm To tuổi thơ. remind someone of something. Là nhắc cho ai đó nhớ lại cái gì đó. To remind someone of something. Remind someone Nhắc of cho ai đó nhớ lại cái gì đó. It reminded me. Nó nhắc cho tôi về rất là nhiều cái ký ức tuổi thơ đẹp đẽ. Beautiful childhood memories. Những ký ức tuổi thơ xinh đẹp, tươi đẹp. The minty taste, cái vị mà nó hơi giống bạc hà của cái spearmint này, nó hòa lẫn. To blend with something. Hòa lẫn với cái gì đó. Nó hòa lẫn một cách harmoniously. Thì chúng ta có chữ harmony. It's harmony là sự hài hòa. Thì tính từ là harmonious. Harmonious là mang tính hài hòa. Tức là sao? Nó hài hòa với nhau lắm. It's like it's blended with each other like harmoniously. Nó hòa lẫn một cách rất là hài hòa với cái kem luôn. Thiệt luôn á, để tạo được mấy cái món như thế này cần phải có rất nhiều kinh nghiệm và nhiều năm thực hiện nấu ăn cái thứ. Okay, good. You understand the context, class? Các bạn hiểu không? Có cái câu mà mai mốt mà chắc nói thơ ấu chắc đem cái bài này nó có một vài câu. Yes, you can talk about your childhood memory with this one, I think. Cái bài này có thể dùng để nói về cái món ăn mà mình thích, các thứ gì nó nhắc mình gì đó. You can talk about the dish you like to eat, and you can. When you were young. Yeah, just don't copy what I did, okay? Đừng có sao chép những gì mà thầy viết trên đây nghe chưa các bạn. Không phải viết sáng tạo nghe chưa. You have to use your creativity, okay? Nhưng mà đi thi chắc nói như vậy chắc. Now, if you can talk like this, surely band 7.5. Nói được như vậy á, là band 7.5 rồi đó nha. Tại nó có phong cách. Và nó không có sai gì cả. Và nó làm người ta thấy thú vị, thấy hay. If you can talk like this, then you can get band 7.5 because why? There is style. People can understand it very clearly, and it sounds very lovely. It sounds good and inviting. Nó nghe rất là giống như mời gọi ta đến ăn luôn.
Nghe rất Creatively. hay như thế này. Of course, đương nhiên bằng 7 rưỡi rồi. But it takes at least, I think, 5 years or more to be able to talk like this. Để nói hay á, phải đọc nhiều. You want to speak good, you have to read a lot. Yes. Listen a lot too. Nghe nhiều nữa cơ. Now, please make a list of all the adjectives and adverbs in here. 1.1. Các bạn viết ra tất cả những tính từ và cái trạng từ bạn thấy ở cái 1.1 đi. Please. You have 2 minutes. 2 phút. Okay, now, so list of adjective and adverbs you have here. Sorry. First is 5 star, because 5 star give information about a word restaurant. Cái chữ 5 sao này nó bổ nghĩa cho cái từ là restaurant, cho nên nó là tính như tính từ. Pumpkin soup, because pumpkin give information about a word soup. Nó bổ nghĩa chữ soup cho nên là pumpkin là tính từ luôn. Interesting, renowned, creamy, easily as an adverb, tính là trạng từ. Recognizable, eggplant, because here eggplant give information about the word wonder. Cái từ eggplant này nó cho bổ nghĩa cho cái chữ wonder á các bạn, cho nên là nó là tính từ luôn. Well baked, tiny, highly, mang tính cao gì đó, cái mang tính cao cái gì đó. Highly, nutritious, vanilla as well, because vanilla ice cream. Yeah, vanilla ice cream. Vanilla give extra information about the noun ice cream. Cái từ vanilla này nó cho thêm thông tin thêm cho cái danh từ ice cream, cho nên nó là tính từ. So it's an adjective. Spearmint, amazingly, adverb. Sweet, lovely. Lovely is an adjective, okay? Very well, adverb. Minty, adjectives. Okay, now let's go to 1.3. But now we have grammar here to do. Okay, Phúc làm đọc đi. Grammar. Adjectives. Phúc, please. Grammar. Adjectives. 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 Ở đâu? Adjectives. No, adjectives. Adjective. Describe. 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 Đọc từ từ lại, slowly. Adjectives describe and give more information about nouns. Adjective describe and give more information about nouns. Okay, how adjectives are used. We can use adjectives. How adjectives are used? Adjectives. Adjectives. How adjectives are used. How adjectives are used? We can use adjectives before nouns. The minty flavor was really uplifting. The minty flavor was really uplifting. Really uplifting. The food was prepared by a renowned chef. The food was prepared by a renowned chef. After the following verbs. After the following verb. After the following verbs. After the following verbs. Be, become, get, appear. Be, become, get, appear. Seem, look, feel, smell. Smell là sao em? Smell. Taste.
Taste. Taste. Okay, Taste. Susan became angry after the meal. Angry. Angry. Susan become angry Became after the quá khứ. meal. Past tense. Susan became angry after the meal. Susan become angry after the meal. She is good looking. She is good looking. She is good looking. She is good looking. Good. Good looking. Good looking. She Okay. is good looking. Number 3. After. After find, make, keep plus object. After five, make, keep objects. I make the soup salty just to annoy him. Annoy She him. Just to annoy him. annoy I him. make the soup salty just to annoy him. I make the soup salty just to Salty. annoy salty. Salt. Salt. Salty. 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 I make the soup salty Salty. I make the soup salty just to annoy him. Annoy She him. finds it hard. She finds it nói âm. She finds it hard to follow the recipe. She finds it hard to follow a recipe. A recipe. He keep recipe. He keep Recipe. Recipe. Recipe hay là salty? Recipe. Cái từ này là cái từ mà đặc biệt. Recipe it's like a special Recipe. word. Recipe. Recipe. recipe follows a recipe. He keep the ring He kept clean and past shiny. tense. He kept the ring clean and shiny. He kept the ring clean and shiny. Shh. Shiny. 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 Okay, number 4. With other adjectives or with other nouns to describe a main noun. Which are the adjective or which are the nouns to describe the main Describe a main noun. noun. Describe a main noun. Describe a main noun. Describe. Describe. Đọc rất là khó nha. This is difficult. Mark it. Describe. Mark đi. Đánh dấu đi. Describe a main noun. Describe a main noun. Okay. With A main. a man. A main Main. noun. Main. A man noun. Okay. A sweet and sour chicken breast. A sweet and sour chicken breast. Sour. Sour. Mhm. A sweet Recipe and or recipe. sour Yeah, very good, chicken very good. breast. Chicken breast. Chicken breast. Chicken breast. Chicken breast. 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 Chicken breast là Breast. ngực của con gà, Breast. ức gà. Ức gà. Chua ngọt. Sweet and sour. Sour nha. Sweet and sour. Sour. Sweet y kéo dài. Sweet and sour chicken breast. Ức gà chua ngọt nó là adjective plus noun plus main noun. Ok, very good. Bây giờ tính từ thì sao? Nó gọi là tính từ thì nó miêu tả danh từ hoặc là nó cho thêm thông tin, tức là bổ nghĩa về danh từ thì nó gọi là tính từ. Tính từ được sử dụng thế nào? Chúng ta có thể sử dụng tính từ thứ nhất là nằm đằng trước danh từ. Đây là cái mà cơ bản nhất. Ví dụ tính từ minty bổ nghĩa chữ flavor nè. Cái vị mà nó hơi giống bạc hà này nó rất là uplifting. Uplifting mang tính giống như nó nâng đỡ cái tâm hồn mình lên rồi đó. Uplifting mang tính gọi là gì? Uống vào một cái giống cảm giác như là tâm hồn lân lân rồi đó. Lân lân khó tả. Giống như phê. Uplifting lân lân khó tả. It means like you feel like you are being uplifted. Cảm thấy như là đang lân lân khó tả, được nâng lên. Feel in the sky.
Yes. Giống như cảm giác bay lên trời. It's like the food was prepared by a renowned chef. So renowned give information about the noun chef. Cái từ renowned này, nổi tiếng này, nó cho ý nghĩa cho cái bộ nghĩa chữ chef này là danh từ nằm trước này. Đồ ăn đã được chuẩn bị bởi một cái người đầu bếp rất là nổi tiếng. Cách sử dụng thứ nhì của danh từ đó là nó nằm đằng sau những cái động từ, ví dụ động từ to be nè, to become, trở nên nè, nó là cái gì, nó trở thành cái gì, to get gì đó, appear có vẻ như là, seem có vẻ dường như, look nhìn như, feel cảm thấy như, smell có vị như, taste có vị như là, smell là có mùi gì. Susan became angry. Nó đằng sau became. Susan became angry after the meal. Susan trở nên giận dữ, nổi điên lên, giận dữ sau cái bữa ăn đó. Hoặc là to be nè, she is nè, good looking. Cô này nhìn đẹp nhỉ. Thay vì nói là beautiful, muốn nói là good looking. So good looking is the same as beautiful or handsome. Hoặc là handsome. Beautiful is for both men and women. Handsome is for only men. Yes. Handsome chỉ có đàn ông thôi nha. Đẹp trai chỉ có đàn ông thôi. Còn phụ nữ là phải beautiful hoặc là good looking. Ok. Good looking. Good là kéo dài nha. Good. So remember. Good. Looking. Good looking. Good. Cách sử dụng thứ ba của tính từ đó là đằng sau cái từ find, make hoặc keep cộng một cái tân ngữ, một cái object nào đó. Thấy cái gì đó như thế nào đó, làm cho cái gì đó như thế nào đó, hoặc là giữ cho cái gì đó như thế nào đó. Ví dụ I make the soup salty. Tôi làm cho cái món súp nó mặn. Chỉ để làm cho ảnh bực bội, cố tình vậy đó. Cố tình giống như kiểu drama đó. Make the soup salty nè. Object ở đây chính là the soup. The soup is object. Make the soup salty, làm cho cái món súp nó mặn. She finds it hard. It here is object. Nè, object nó là it nè. Cô ta thấy nó khó, thấy rất là khó. She finds it hard. Cô ta thấy rất là khó to follow a recipe, để theo sau một cái hướng dẫn nấu ăn hay là công thức nấu ăn. He kept the ring clean. The ring is object here. Cái the ring này là tân ngữ, là cái object nè, là cái vật thể nè. Anh ta giữ cho cái nhẫn đó nó sạch và sáng sủa. Shiny. Nó shine là tỏa sáng, sáng sủa. Đó, đằng sau find, make, keep plus object. Cách sử dụng thứ tư của adjective đó là nó nằm chung với những tính từ khác hoặc là những danh từ khác để miêu tả một cái danh từ chính. Tức là nó nằm trong cái cụm tính từ của các bạn. Cụm tính từ hoặc là cụm gì đó. Ví dụ a sweet and sour, nó bổ nghĩa cho cái chữ chicken breast. So chicken breast is the main thing here. Sweet and sound provide information about chicken breast. Ok. Thì cái danh từ chính là cái breast. Cái chicken ở đây là một cái danh từ khác. Sweet là một adjective, sour is another adjective. Nó cụm như vậy, nó giống như cụm lại để nó bổ nghĩa một cái danh từ chính nào đó. Đó là 4 cách sử dụng. These are 4 ways adjectives can be used. Okay. Now, the order of adjectives. Khải Nghiêm, please. Trật tự tính từ. The order of adjectives. The order of adjectives. When we use adjectives together. The ones that express. The ones that express opinions are put before words describing the corrected. Làm gì? Làm sao này? Yes. Corrected. Say again. Em đọc lại đi. Can you try that sentence again? It's not clear, nghe không có rõ. Characteristic. Characteristics.
4. Characteristic Second and fourth. or type. Characteristic. Yeah. Characteristic or type of what we are talking about. Okay, a tasty vanilla ice cream. A tasty vanilla ice cream. Okay, tasty is an opinion. Cái chuyện mà nó có ngon hay không đó, nó là cái nhận định của mỗi người, có người thì khác nhau. So everyone's different. Some can find it tasty, some will not. Một số người thấy nó ngon, một số người thì không thấy ngon. But vanilla here is a type of ice cream. Nó cái chủng loại kem. Thì cái trật tự tính từ khi chúng ta sử dụng tính từ cùng nhau đi, nhiều tính từ cùng nhau đi, thì những cái tính từ nào mà nó miêu tả cái nhận định cá nhân thì được đặt lúc nào cũng đằng trước hết. Những cái tính từ, những cái từ mà nó miêu tả cái tính chất hoặc là cái loại, type, chủng loại hay là cái loại, characteristics, những phẩm chất, và cái loại thì nằm đằng sau hết nha, của những cái mà chúng ta đang nói về nó. Ví dụ cái loại lúc nào nằm đằng sau nè, opinion nằm đằng trước nè, a tasty vanilla ice cream. Tiếp đi em, nghiêm. Not a vanilla tasty ice cream. Not a Vanilla. A tasty ice cream. Sometimes nouns can be used as adjectives. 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 To add information about type. To add information about type. London Architecture University. London Architecture University. London Architecture University. Đôi khi những cái danh từ cũng có thể sử dụng như tính từ luôn, để mà thêm nghĩa, thêm thông tin về cái chủng loại. Ví dụ như là đại học gì? Đại học kiến trúc. Nằm ở đâu? London. London và architecture đều là danh từ hết, nó cung cấp thêm thông tin. So basically London is a noun, architecture is also a noun, but they can add information about the types of university. Cả hai cái danh từ London và architecture này, kiến trúc này, đều là danh từ hết, và nó cho thông tin về cái chủng loại đại học gì? Đại học kiến trúc. Ở đâu? London. Okay. Now, Mer, please. When we use more than one adjectives to describe a noun. Yeah, when we use more than one adjective Âm đầu. adjective. Okay, check this word out. To describe a noun, they usually follow first syllable. Adjective. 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 Okay. To describe a noun. To describe a noun, they usually follow the order of far, the order of They usually follow the order of far to near. Of far to near, which means what you can see first as the object. First. As the object moves closer to you, you use it first. As the object moves closer to you. As the object moves closer to you. Okay, Phúc xong phần này đi, mình giải lao. Okay, after this one we break. We have a break. Okay, you use it first. You use it first. Use it. Use it first. Okay, use remember. Use it Động từ first. là use.
Còn danh từ của nó là use, use, âm S use. nha. Sự sử dụng là use. Còn động từ to use, be careful. So use it. You use it. You use it Use first. this first. You use it first. Okay, size, Size. temperature. Okay, continue please. Size. Temperature. No. Temperature. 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 Bam. Temperature. Okay. Age. Age. Shape. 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 A Shape. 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 Color. Color. Nationality. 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 Material. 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 Type. Type. Okay. Okay, so khi mà chúng ta sử dụng nhiều hơn một tính từ để mà miêu tả một cái danh từ á, thì chúng thường tuân theo cái trật tự là từ xa tiến lại gần. Ví dụ như bây giờ một cái vật thể, từ xa có phải các bạn nhìn thấy được cái gì đầu tiên? Có phải kích cỡ to bé, to bự sao không? You see the size when the object is far away from you, right? As I move closer to you, mình đi lại gần các bạn thấy cái gì? You can see the shape of the object clearer, right? Các bạn nhìn thấy được cái tiến lại gần, các bạn nhìn thấy cái hình dạng là cái cọ đúng không? Cái hình dạng gì đúng không? Shape. And if I move closer, you see this is yellow, this is wood, this is like light yellow. Tiến lại gần hơn các bạn thấy được rõ cái màu của nó. This is silver, màu bạc, màu vàng ống, màu vàng nhẹ, vàng light yellow, vàng nhạt. light yellow, yeah, vàng nhạt. And then đó là color. Tiến lại gần hơn các bạn đụng vô, các bạn mới thấy được. If I move closer to you, you can touch it. Okay, this is wood, đây là gỗ nè. This is metal. This is synthetic materials, đây là vật liệu tổng hợp. Đó chính là material. Okay, and then finally, of course, type. Đó là cái trật tự từ xa đến gần đó. That is for far to near, you know. Okay, for example, tiếp đi em. A hot black tea. For example, a hot black tea, a large round table. A large old round table. Tất cả mấy này đều là A câu large dài hết á. old Long round table. vowels. A large A large old round table. A large old round table. A medium-sized Italian designer shoes. Medium-sized Italian designer shoes. Designer shoes. Designer shoes. Designer shoes. Designer shoes. Designer shoes. Shoes. A small cold plate of raw Japanese sashimi salad. A small cold plate of raw Plate of raw Japanese sashimi salad. Sashimi salad. Okay, very good. Rồi ví dụ đi. Tea là cái danh từ chính, là tea is a main noun. Black is a color. Hot is a temperature. Đó. A large is size, kích cỡ nè. Old is age, tuổi tác nè. Round is the shape and table. Medium-sized Italian designer shoes. So designer is the type, you know, what type of shoe? Designer shoes. Loại giày gì? Đó là giày của nhà thiết kế sản xuất. Italian is nationality. Đến từ nước nào nè. Medium size is about size. A small cold plate of raw Japanese sashimi salad. So sashimi is the type, chủng loại. Japanese is nationality. Raw or not, it's I think material. Yeah, material, I think.
But we say raw Japanese but not Japanese raw, you know. Mình nói như thế cái trật tự như vậy nhưng mình không ngược lại vậy. Cold is temperature, small is size, you know. Plate here it's a noun. Cái plate là cái danh từ nè, cold là nhiệt độ nè, size là cái small này nè. Anyway, đó các bạn biết được cái trật tự như vậy, ok? Alright, let's take a break. Never mind, let's just continue. Now. Okay, so Tú em đọc đi. When there are two or more adjectives of the same type. When there are two or more adjectives of the same type, for example, material, glass, and metal, or different ones, we use and between the last two. The food is really aromatic and spicy. This food is really aromatic and spicy and concrete. Concrete là bê tông á. Concrete and chrome designer bathroom. And chrome designer bathroom. Okay, we use and between two colors. Inexpensive black and blue shirt. Life isn't always black and white. Life isn't always black and white. Life isn't always black and white. Okay. A Christmassy red and green living room. A Christmassy red and green living room. Okay. Khi mà nó có hai cái hoặc là hai hoặc nhiều hơn những tính từ của cùng cái chủng loại. Ví dụ material cùng chủng loại là cái vật liệu đi. Thì có glass and metal chẳng hạn. Thủy tinh và kim loại hoặc là hai cái thứ khác nhau đi. Thì chúng ta sử dụng chữ and giữa hai cái cuối cùng nha. Giữa hai cái cuối cùng. Ví dụ this food is really aromatic and spicy. Cái thức ăn này nó thật là rất là aromatic, nó rất là aroma là mùi hương, thì aromatic là nhiều mùi hương, đầy hương thơm, và spicy là nó rất là cay. Cay nồng và rất là thơm. Now, you see the two adjectives, it has an and in here. Nó có cái chữ and ở giữa hai cái tính từ này, giữa hai cái tính từ cuối cùng. And. A concrete and chrome. So these are color. Đây là hai cái màu, đó là màu bê tông và màu chrome là màu nâu đồng á. Thì hai cái màu nó có chữ and ở giữa, nó cùng chủng loại mà. So basically these are two colors. So there's an and between them. Designer bathroom, cái phòng tắm mà được nhà thiết kế ra mà nó có màu chrome, màu đậm vàng, màu nâu đồng và cái màu bê tông. You see, and đó. Chúng ta sử dụng chữ and giữa hai cái màu khác nhau. Ví dụ black and blue chẳng hạn. Like for example, black and blue. An expensive black and blue shirt. Một cái áo sơ mi có màu đen và xanh rất là mắc tiền. Xanh đen mắc tiền. Life isn't always black and white. Cuộc đời nó không có phải luôn luôn là đen và trắng đâu, nó còn nhiều màu khác. It means there are many other colors. There are many other colors. Có nhiều cái màu khác nữa. There are many other colors. There are many other colors. A Christmassy
Red and green living room, một cái phòng ngủ, Christmas. một cái phòng khách mà có màu đỏ và màu xanh lá cây, mà nó có cái hơi hướng mà như là Giáng sinh vậy đó. Christmassy means like it's it has the vibe or the energy of Christmas. Cái phong cách, cái vibe nó là cái thần thái, hoặc là cái vibe là cái không khí, cái thần thái, khí chất, hoặc là cái năng lượng. Fine. Fine. Now, next one. Okay. Phúc, please. Adjectives ending in ed and ing. Adjective ending in id and ing. ed and ing. ed and ing. Certain adjective connected. Adjectives. Certain adjectives. Certain adjectives connected with feelings are created from verb and have two possible forms, usually ed or ing. For ing example, là ing nha. We call it ing. Ed ing. or ing. For example, tired or tiring. ed for ing. For example, tired or tiring. Tiring. Nhớ không? Y ngắn R nè. IR, tired or tiring. Tiring. Okay, we use ed forms to talk about how we feel, our current status or status. We use the form to talk about how we feel. We use ed form. We use ed form to talk about how we feel. Our current status. Our current status. Passive. And ing forms to. And ing forms to describe the things. Describe the thing or people that cause the feelings. Just call the feelings or nature of it. The nature of it. Nature of it. I am interested in that interesting man. Nhấn âm đầu. First syllable. I am interested. I am interested in. That's interested in thing. Man. Interested. Interesting. Interesting. I feel interested in that interesting man. That interesting man. Đọc sai nữa rồi, nhấn âm đầu mà, từ này nó âm đầu mà. Interesting. I'm interested in that interesting man. Interesting man. Thì là I'm interested because I feel interested. I feel interested. Lại sai. Still strong. I feel interested. Interested. Quánh dấu từ này. Mark this word, please. Mark this word, please. Okay, interesting man. That man's personality causes me to feel interested to talk to him. Or that man's vibe is so interesting. Đọc đi em. Interested. That man's personality. That man's personality. That man's personality causes me to feel. Causes me feels interested to talk to him. Interested to talk to him. Or that man's vibe is so interesting. Okay, next one. This game is so exciting. This game is so exciting. I am excited
to try it. Okay. Exciting because the nature of the game is exciting, or it causes me to feel excited. The nature of game is exciting, or it causes me to feel excited. I Okay. feel excited. Ok, very good. Rồi bây giờ những tính từ, cái này là quan trọng nha. Cái này là dễ sai dễ nhầm nè, this is important. Những tính từ mà nó kết thúc bằng ed hoặc là ing thì một số tính từ nó có liên quan đến cái cảm giác của mỗi người. Thì được tạo thành từ những cái động từ, và nó được tạo thành những động từ từ những động từ, và nó có hai cái dạng có thể. Thường là dạng ed hoặc là dạng ing. Ví dụ tired và tiring chẳng hạn. Tired là tôi cảm thấy mệt mỏi, còn tiring là mang tính mệt mỏi. Một cái là tính từ bị động tired, một cái tính từ chủ động tiring. See, this one is passive adjective, this one is active adjectives. Cái dạng ed form tức là dạng passive, dạng mà chủ động bị động đó. Passive nó nói về cái cách mà chúng ta cảm thấy gì, chúng ta cảm thấy cái gì, hoặc là cái trạng thái hiện tại của chúng ta. Our current status. I am so tired. Trạng thái hiện tại của chúng ta ở cái thể mà bị động. Trạng thái hiện tại của chúng ta hoặc là cảm giác chúng ta. Ok, passive. Còn dạng ing nó dùng để miêu tả cái thứ hoặc cái người mà gây ra cái cảm giác như thế, hoặc là nó dùng để miêu tả cái bản chất của cái thứ đó. Cho nên thầy mới nói là tính từ chủ động nó gây ra cái cảm giác, tính từ bị động là như vậy đó. So ví dụ I am interested in that interesting man, thì tôi đang cảm thấy là hứng thú. I am feel interested. Còn cái người đàn ông đó thì cái bản chất của người đó là mang tính hấp dẫn, mang tính mà thú vị. Cái người đàn ông đó interesting tại sao? Cái personality, cái tính cách của người đàn ông đó làm cho tôi cảm thấy là interested, cảm thấy hứng thú để nói chuyện với anh ta. Hoặc cách giải thích diễn giải thứ hai, đó là cái năng lượng, cái trường năng lượng hoặc là cái khí chất của cái người đàn ông đó. Nó interesting quá, nó thú vị quá. Nó thể hiện cái bản chất của cái người đó, các bạn thấy không? Interesting nè. Còn bên đây interested là cái cảm giác mà tôi cảm thấy, hoặc là cái trạng thái tôi đang ở đó. Tôi đang ở trạng thái nào? Các bạn thấy khác nhau không? You see? Is it clear? Yes. Rõ ràng. Nói dễ dàng vậy thôi nhưng mà dùng sai hoài luôn á. It's easy, it's very easy to get confused and it's easy to make mistake with this. Right, this game is so exciting. I am excited to try it. So, cái bản chất của cái game này, của cái trò chơi này thì nó bản chất là hào hứng. Bản chất của nó là hào hứng. Nhưng mà tính từ chủ động này nó sẽ gây ra cái cảm giác đối với tôi là tôi cảm thấy excited. Tính từ bị động nè, excited nè. Đó, các bạn hiểu không? You understand it? Yes. The movie is really exciting. Makes me feel excited. Very good. It makes me feel excited. Very good. Now let's go to adverbs. Hình như quay lại ai ta, đến lượt ai ta? Whose turn is that? Mơ quá, chắc mơ. Yeah, mơ đi. Okay, Miss Mơ. Okay, adverbs. Adverbs give information about verbs. Adverbs give information about verbs. Okay, slowly. Từ từ lại. Once again. Adverbs give information about verbs, adjectives, or other adverbs. Adverbs give information. Adverbs give information about verbs, adjectives, or other adverbs. Okay. Adverbs tell us answer the question how, manner, where, place, when, time, how often, frequency, how much, intensity, or how much something happens or is done. An adverb
can be a single word. Words. Word. Kéo dài. Word. A single word. Single Cái chữ word. W là w, chứ không phải là q nha, nó không phải chữ Q đâu nha. It's not Q, okay? It's Word. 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 Not word. Word. No. Nó là word. Word. Often. Or Often. a phrase. Or phrase. Early in the morning. Ok, những cái trạng từ, cái chữ adverb thì add là bổ trợ, bổ nghĩa thêm vào verb. Cho nên cái tên cái chữ adverb thôi. Chính bản chất cái tên cái adverb này thì đương nhiên nó sẽ cho thông tin về verbs. Nhưng mà đương nhiên adverb trạng từ còn bổ nghĩa cho tính từ và những cái trạng từ khác nữa nha. Tính từ trạng từ bổ nghĩa cho cái gì? Thứ nhất là verbs, thứ nhì là adjectives, thứ ba là những adverb khác. Những cái trạng từ nó nói chúng ta hoặc là nó trả lời chúng ta cái câu hỏi là như thế nào là manner. Manner. Phương thức hoặc là như thế nào, làm như thế nào. How. Where, nơi nào là place, nơi chốn nè. When là time, thời gian. How often, có thường hay không, nó chính là frequency. Frequency là tần suất. Suất là S hay X nhỉ? Tần suất. Ok, S. Tần suất. How much intensity, bao nhiêu, tức là độ nặng nhẹ. Intensity. Độ nặng nhẹ. And how much something happens or is done. Hoặc là một cái nó diễn ra hoặc được thực hiện bao nhiêu, nhiều bao nhiêu. Một cái adverb nó có thể là một cái từ đơn lẻ, ví dụ chữ often, thường chẳng hạn. Hoặc là nguyên một cái cụm, ví dụ early in the morning, sớm vào ban sáng, sớm tinh mơ, sớm vào ban sáng, early in the morning. Ok, how adverbs are used nè. Adverb sử dụng như thế nào nè. Ok, quay lại nghiêm đi. How adverbs are used. How adverbs are used. Adverbs about manner is often followed by adding ly. Li là ly. Is often formed by adding ly. By adding ly to the adjective form. To the adjective form. Last form. Form. Em đọc sai là em sẽ nói sai và em nghe sai đấy nhé, cho nên phải luyện phát âm thật là kỹ, cẩn thận. If you read, if you pronounce it wrong, you will listen and speak wrongly. Lovely. Amazing. Khi em nói em không có mở cái miệng ra được. You cannot open your mouth fully. Amazing. Zin là sao em mở rộng miệng ra? Zing. Amazingly. They usually come after the verb and object if there is one. They usually come after the verb and object if Object là sao em? Object. If there is one. Okay. I did it carefully. No. I did carefully it. Okay, very good. Bây giờ trạng từ được sử dụng thế nào? Những trạng từ về cái phương cách như thế nào, manner, thì thường được tạo ra bằng cách thêm chữ ly, đuôi ly đến với cái dạng tính từ của nó. Ví dụ glad, vui mừng thì thành là gladly, một cách vui mừng. Amazing, tuyệt vời, tuyệt diệu, thành là amazingly, một cách tuyệt vời, tuyệt diệu. Những tính từ đó thì thường nằm đằng sau những động từ, và nếu mà có object thì sẽ đằng sau những object luôn.
Ví dụ I did it carefully, chứ không phải là I did carefully it. It ở đây là cái object này. This it is the object here. Sao object luôn, sao? Tôi làm nó là object. Tôi làm nó một cách cẩn thận, chứ không phải là tôi làm cẩn thận nó. You know, I did it carefully. Okay. Tiếp đi Nghiêm. Place is usually put after the verb. Yeah. Place is usually put after the verb. Put after the verb. Put. After the verb. She was there first. She was there first. I sit close to the windows. Close to the windows. Close to the windows. Okay. Adverb mà chỉ nơi chốn thì thường nó nằm đằng sau, thì thường đặt đằng sau, thường được đặt đằng sau cái động từ. Ví dụ cô ta đã ở đó trước, cổ tới đó trước, cổ tới đó trước. Thì cái chữ tới thì cái chữ was này là động từ to be nè. So was here is to be verb in past tense. Động từ to be quá khứ thôi. Thì đặt đằng sau là chữ there nè. Cổ ở đó trước. Đó là nơi nào? Là cái nơi, place. Hướng đến. I sit close to the windows. Tôi ngồi gần cửa sổ. Gần cửa sổ nó là nó thể hiện cái chỗ mà tôi ngồi. Đúng không các bạn? Close to the window give information about where I sit. Yes. Where I sit. Close to the window. Nó thể hiện là nơi nào tôi ngồi đó. Nó bổ nghĩa cho cái động từ sit nè. Okay, now, Tú please. Time. Yeah. Time such as today, tomorrow, now, since, 2020. For 10 minutes can be put at the start or the end of the clause. Now it's time for the rocket to launch, or the rocket will launch now. The rocket will launch now. Ok, bây giờ cái trạng từ chỉ thời gian đi. Ví dụ như hôm nay, today, ngày mai, tomorrow. Now, bây giờ. Since 2020, từ năm 2020, for 10 minutes, khoảng 10 phút thôi. Thì những cái trạng từ ví dụ như thể hiện thời gian như vậy, nó thường có thể được đặt ở đầu hoặc là ở cuối cái mệnh đề đều được nha. Ví dụ, now it's time for the rocket to launch. Bây giờ đến thời điểm để mà phóng cái tên lửa lên rồi. Hoặc là the rocket will be launched now. Cái tên lửa sẽ được phóng lên bây giờ. Nằm đâu chẳng được. Về thời gian nằm đâu chẳng được. Ok, tiếp đi Tú. Frequency với lại intensity. Frequency usually comes before the verb. Usually comes after the verb. Before the verb. Comes before the verb, but after be or an auxiliary verb. Auxiliary verb. Auxiliary. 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 Auxiliary verb. I usually walk to work. She has always enjoyed a walk at night. A walk. A walk. Kéo dài. A walk. A walk at night. A walk at night. Okay. I usually walk to work. I usually walk to work. Rất tốt, tuyệt vời. Okay, frequency, bây giờ về tần suất xuất hiện đi. Tần suất xuất hiện đi. Thì adverb mà có tần suất xuất hiện á, chỉ tần suất xuất hiện á, thì nó sẽ thường là nằm đằng sau động từ nhé. Nằm sau động từ. Nhưng mà nó sẽ nằm đằng sau động từ to be hoặc là một cái trợ động từ nào đó. Ví dụ trường hợp này, I usually walk to work. Tôi thường đi bộ tới nơi là đến chỗ làm việc. Mà không ai nói là tôi đi bộ thường tới nơi làm việc cả. Mà tôi sẽ nói là tôi thường đi bộ thôi. I usually walk. We don't say we walk usually.
Ok. Cô ta đã luôn luôn rất là thích một cái sự đi bộ ban đêm. She has always enjoyed a walk at night. Cái chữ has này là auxiliary verb, là trợ động từ nè. Enjoy đây là main verb, động từ chính nè, thì nó kẹp giữa thôi. So it's in the middle. Tiếp tốt. Yeah. Intensity affects the strength. Intensity affects The strength. the strength Adjectives. of Adjectives or adverbs after it. or adverbs after it. Fairly, quite, rather, very, pretty, rather, pretty, very, highly, extremely, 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 really, absolutely, absolutely, completely, totally. Rồi bây giờ nó theo một cái như thế này. Weaker adverbs rồi mới đến stronger adverbs. Nó có cái vụ mà độ mạnh yếu của cái trạng từ các bạn. Trạng từ nó thể hiện cái intensity là độ mạnh yếu, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái độ mạnh, sức mạnh của tính từ hoặc là cái trạng từ nằm sau đó. Ví dụ cái bên trái này là những cái trạng từ yếu ớt hơn nè. So basically intensity adverbs. So basically. Chúng ta có fairly, khá là, nó bằng quite, rather với lại pretty luôn. Rather, pretty. Khá là cái gì đó, ví dụ khá đẹp. It's pretty beautiful. It's quite beautiful, khá đẹp đấy. Khá là cái gì đó. Very thì nó cũng gần bằng extremely thôi. Rất là, thật là cái gì đó. Còn highly là gì? Highly là mang tính cái gì đó cao. Mang tính cái gì đó cao. For example, highly likely, khả năng xảy ra cao chẳng hạn. Có khả năng xảy ra cao, highly likely. Highly nutritious. Yeah, highly nutritious. Có dinh dưỡng cao. Có dinh dưỡng cao. Thì nó sẽ nằm ở giữa, không quá mạnh, mà giữa, in the middle. So in the middle. Nhưng mà những cái trạng từ nằm ở cuối này nó gọi là những extreme adjectives. So the stronger adverbs are called extreme adverbs. Extreme là những adverbs tận cùng về nghĩa luôn rồi, không thể mạnh hơn được nữa. Ví dụ absolutely. Absolutely là cực kỳ. Còn completely thì nó sẽ bằng là totally, hoàn toàn gì đó, hoàn toàn gì đó. I totally agree with you. I completely agree with you. Tôi hoàn toàn cực kỳ đồng ý luôn với anh chị. Nó là những cái tính từ tận cùng về nghĩa nha các bạn. Alright, let's do extreme adjective and extreme adverbs. Chúng ta có những cái tính từ tận cùng về nghĩa và những trạng từ tận cùng về nghĩa. Okay, so we have extreme adjectives and adverbs. Những tính từ và trạng từ tận cùng về nghĩa, không thể làm mạnh hơn được nữa. Okay, now, Phúc please. Extreme adjectives and extreme adverbs. Extreme adjective and extreme adjectives. Extreme adjective and extreme adverbs. The stronger adjective, for example, exhausted, terrifying, catastrophic. No, exhausted. Exhausted. Exhausted.
Âm tích hả thầy? Exhausted. Do Exhausted là kiệt quệ. kiệt Cảm sức. thấy kiệt quệ. Cảm thấy kiệt sức, kiệt quệ luôn á. I'm so exhausted. Exhausted nha. Exhausted. Xong rồi exhausted. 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 Terrifying. Catastrophic. Con Trình cẩn thận nha, nó nhầm cái từ này exotic. Exotic là lạ thường. Lạ thường, còn exhausted nó khác nhau nha. Exhausted. Exhausted. Terrifying. Mang tính kinh hoàng luôn á. Terrifying. Catastrophic. Catastrophic là mang tính thảm họa. Catastrophic. Okay, let's try again. Stronger adjectives. Exhausted. Terrifying. Catastrophic. That are at a limit in their meaning. That are as a limit in their meaning are called extreme adjectives. Extreme adjectives. They can only be used with the stronger Adverbs. Or extreme adverbs. For example, completely, totally, absolutely. Okay, warning. Bây giờ những cái tính từ mà mang tính tận cùng về nghĩa, hoặc là những trạng từ tận cùng về nghĩa. Những cái tính từ mà mạnh hơn á, ví dụ như là exhausted mang cảm thấy kiệt sức, cảm thấy kiệt quệ. Terrifying tính từ chủ động mang tính kinh hoàng. Catastrophic mang tính thảm họa. Thì không cần biết là tính từ chủ động hay bị động, nhưng mà miễn sao là nó tận cùng về nghĩa thì nó được gọi là extreme adjectives, những tính từ tận cùng về nghĩa. Chúng chỉ có thể được sử dụng với những cái trạng từ cũng mạnh hơn như thế, hay còn gọi là extreme adverbs, theo kiểu mà giống như là nó phải cùng cái tính chất như thế nào nó mới đi kèm với nhau được. Giống như bạn bè chơi với nhau, nó phải có cái tính giống như nhau gì đó nó mới chơi với nhau được. Như là absolutely exhausted vậy hả thầy? Đúng rồi, absolutely exhausted. Giống như là hoàn toàn kiệt quệ, chứ không có kiểu mà hơi kiệt quệ. Absolutely. You know? Alright. So that's why it's absolutely or completely exhausted, but there's not gonna be fairly exhausted. Slightly exhausted. Không có chuyện đó nha, không có chuyện đó. Chỉ là mai mốt mà người nào mà giống như mà mình nói mình mệt dữ lắm luôn là mình mà sẽ lắm dùng luôn, mà chết luôn, mà muốn absolutely exhausted. Chỉ giống như là muốn nằm xuống xong một cái chết luôn. It's like that. Absolutely exhausted. Ví dụ như ngày chạy deadline, một ngày chạy deadline xong, deadline xong còn bị ép đi field work, xong rồi đi nắng chang luôn nguyên ngày. Đã chạy deadline còn đi nắng chang nguyên ngày luôn. Lúc mà đi ở nhà chị muốn gọi là giục cái chân luôn á. Cái trạng thái đó đó. Yes. Okay, now Phúc đọc tiếp về warning. Non-extreme adjectives. Non-extreme adjectives. For example, tired, relaxed, good, frightened, never collocate, never collocate, never collocate. With the stronger adverbs.
go with the stronger adverbs and vice versa, vice versa tiếng Latin. vice versa. Vice versa và ngược lại. Okay, compare. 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 The test is very hard. The test is very hard, not absolutely Not hard. absolutely hard. The key is completely useless. The key is completely useless. Useless. Not- Last. Use. Useless. No, I'm sure. Useless. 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 Fairly Not useless. fairly useless. Okay. Nào, cảnh báo warning. Những cái tính từ không mang nghĩa tận cùng. Ví dụ như là nó mang nghĩa bình thường thôi. Ví dụ tired là mệt bình thường thôi. Exhausted mới là mệt kiệt quệ luôn. Glad mừng thôi. Good tốt. Frightened ed là cái gì? So the word frightened it means bị hoảng sợ, nhưng mà nó không phải là tận cùng về nghĩa. It's not an extreme adjective. Frightened is not an extreme adjective. Right. Bị hoảng sợ thôi. Sợ. Tốt, mệt, mừng. Mấy tính từ đó nó không phải extreme thì nó không bao giờ đi kèm với những cái trạng từ mà extreme nhé, và ngược lại. Giống như bạn bè tính nó phải giống nhau nó mới chơi được với nhau, còn bạn bè tính khác nhau quá cuối cùng cũng không chơi được với nhau. Compare, so sánh nè. The test is very hard. Cái bài test này thì rất khó đấy nhé, chứ không phải là cực kỳ hoàn toàn khó, cực kỳ khó. Cái chìa khóa này thì hoàn toàn vô dụng, chứ không phải là khá là vô dụng. Đúng không các bạn? Ok. Đó, nó là vậy đó. Ok, bây giờ mơ nè, Miss Mơ. Really can go together with most adjectives. Really can go together with most adjectives To amplify an opinion. Amplify an opinion. The disease was really deadly. The situation was really good. Warning. Adjectives or nouns which describe Okay, can you say that again? The disease was really deadly. Can you say again? The disease was really deadly. Lặp lại. The disease was really deadly. The situation was really good. Good. Kéo dài. Good. Good. Warning. Adjectives or nouns which Describe type. describe type cannot be intensified. made stronger. Okay, the Agriculture University. The Agriculture University. The Agriculture University. The Agriculture University. Not the very Agriculture University. Not the really Agriculture University. Ok, bây giờ cái chữ really thật sự là thì nó có thể đi kèm với phần đông các tính từ để mà nó amplify, nó làm mạnh hơn, nó làm khuếch đại lên một cái nhận định cá nhân. Ví dụ cái bệnh đó thì rất là chết người đó nha, nó chết người lắm đó nha, lắm cái chữ đó là lắm á. Cái chữ really là lắm, khá là rất là lắm gì đó. Cái bệnh này nó chết người lắm đó nha. The disease was really deadly. Tình huống đã tốt lắm đó nha. Tốt lắm á. Cái tình huống nó tốt lắm đó nha. Lắm luôn á. Hết lắm. I really like it. I really like it. Nó khuếch đại cái ý kiến cá nhân lên. Tôi thích lắm đó nha. Còn chữ warning thì sao? Bây giờ cảnh báo nè. Những cái tính từ hoặc là danh từ mà nó miêu tả cái chủng loại
không thể bị intensified, không thể bị làm cho mạnh lên, hoặc là made stronger. Next Cái chủng stronger. loại ví dụ như là đại học nông nghiệp, agriculture là nông nghiệp. Agriculture University. Đại học nông nghiệp thì không bao giờ có chuyện là rất là đại học nông nghiệp, cũng không có chuyện là đại học nông nghiệp lắm đấy, không bao giờ có chuyện đó. Cho nên mấy cái chủng loại á, type á, nó không thể nào làm mạnh hơn được nha. Really? Nó chỉ có là nó thôi, nó chỉ có như vậy thôi, không thể nào làm mạnh hơn. Là chính nó không? Nó là chính nó thôi, nó không thể làm mạnh hơn được. You cannot intensify it, you cannot make it stronger if it's about type. Okay. Now the order of adverbs. Okay. Nghiêm, please. The order of adverbs. Yeah. The order of adverbs. When two or more adverbs Are are used together at the end of a together clause. at the end are of used clause. together at the end of The other A clause. clause, the order is usually manner, place, and then time. The order is usually manner, place, time. Example: I did my presentation by myself in class yesterday. I did my presentation by myself in class yesterday. Yeah. I did my presentation by myself in class yesterday. Class yesterday. This is peppermint. Yeah. Peppermint. peppermint, yeah. Yes, peppermint. Yeah. Okay, the order of adverb. Bây giờ cái trật tự của adverb thì như thế nào nè? Khi mà chúng ta xài 2, 3 hoặc 4 gì đó, nhiều tình trạng từ hơn được sử dụng cùng nhau ở cuối một cái mệnh đề đi, thì cái trật tự nó thường là gì? Phương cách, manner trước, nơi chốn, rồi cuối cùng mới là thời gian nha. Ví dụ, tôi có làm cái bài trình chiếu presentation tự thân tôi ở trong lớp ngày hôm qua. Tự thân tôi trong lớp ngày hôm qua. Thì tự thân tôi làm, tự bản thân tôi làm, đó là cái manner. This is manner. By myself is manner. In class, đó là nơi nào trong lớp. Place. Ngày hôm qua là yesterday là time. Thì thời gian lúc nào cuối cùng nha. Như thế nào đầu tiên nè, nơi chốn, rồi mới cuối cùng là thời gian. Ok. Rồi bây giờ nghiêm tiếp đi. Chúng ta sẽ có những cái tính từ và trạng từ bất quy tắc. Now, irregular adjectives and adverbs, please. Many adjectives are Irregular. irregular. For example, hard, late, fast, early, lovely, and their adverb forms look the same. Study hard and Study hard. Hard. Study Study hard hard. and achieve Study more. hard. Study hard and achieve more. and achieve more. This is such a hard task to do. Adjectives. Adjective. Ok, bây giờ nhiều cái tính từ và cái trạng từ nó có thể là bất quy tắc nha các bạn. Irregular, regular là thông thường. Regular thông thường, bình thường. Thì là irregular là nó không thường, không thông thường, tức là bất quy tắc đó, không theo quy tắc. Ví dụ hard là cứng, nó có thể là nghĩa là cứng, hoặc hard là chăm chỉ, work hard chẳng hạn. Mà hardly nó lại có nghĩa khác nha. Lát hồi các bạn sẽ thấy. Late là trễ, nhưng mà lately lại có nghĩa là gần đây. Hard là cứng hoặc là chăm chỉ, thì hardly là hiếm khi, cái nghĩa nó hoàn toàn khác, không có liên quan gì đó. So hard and hardly, there's nothing. It's like it's not related. They are not related. Nó không có liên quan, không có related. Fast, but there's no fastly. There's no fastly, okay? Không có chuyện fastly nha. It's just fast and fast. Early,
There's no early, you know. Nó chỉ có early. Oh, Lovely early, and lovely. lovely. Ok. Cái dạng mà tính từ bất quy tắc của nó và cái dạng mà adverb của nó nhìn y chang nhau thôi. Like for example, this one. Study hard and achieve more. So hard here give information about a verb study. It's an adverb. Học hành chăm chỉ và đạt được thêm nhiều thứ hơn. Thì cái chữ hard này, chăm chỉ này nó bổ nghĩa cho cái hành động là study. Cho nên ở đây nó là adverb. Câu dưới nè. Đây thật là một cái tác vụ, một cái việc được giao rất là khó nhằn, rất là khó để mà làm. Thì cái chữ khó này nó bổ nghĩa cho cái task, danh từ, cho nên nó là adjective. Đó, các bạn thấy không? Nó có thể có hai cái công dụng nè. Tiếp đi nghe. Hard is an adjective and an adverb. It's an Hard adjective. is an adjective and an adverb. And hardly hardly is an adverb meaning very little or most. Not. very little, almost not. Almost not. The employees hardly have time for coffee. The employees hardly have time for coffee. They have very little time to drink coffee. Drink coffee. Drink coffee. I could hardly hear I a could sound. hardly hear a sound. I could hardly hear a sound. Hear a sound. I almost didn't hear it. I almost didn't hear it. Ok, bây giờ cái chữ hard nó là một cái tính từ và nó cũng là một cái trạng từ luôn. Còn cái chữ hardly á, nó là một cái adverb, có nghĩa là hiếm khi, rất là ít hoặc là gần như không có luôn á. Ví dụ, những nhân viên hiếm khi nào có thời gian để uống cà phê. The employees hardly have time for coffee. It means họ có rất ít thời gian để uống cà phê. They have very little time to drink coffee. I could hardly hear a sound. Tôi gần như không nghe được âm thanh nào luôn á. Tức là tôi gần như chẳng nghe được nó. I almost didn't hear it. Hiếm khi, gần như không có. Hardly đó. Alright. Miss Mer, please. Miss Tu, please. Yeah. Good is an adjective. Good is an adjective. Good is an adjective. Good is an adjective. And well is an adverb. Is an adverb. They spoke very good Spanish. Describes their level of Spanish language. Their level of Spanish language. They spoke Spanish very well. Describe how they spoke the language. The language, however, well can also be an adjective when talking about health. My daughter is not well. She has COVID. She has COVID. Ok, cái chữ good nó là một cái tính từ, còn chữ well nó là một cái trạng từ. Họ nói rất tốt tiếng Tây Ban Nha. They spoke very good Spanish. Thì cái chữ very good này nó bổ nghĩa cho cái chữ Spanish là danh từ, cho nên nó là tính từ nha. So basically the word very good here describes their level of Spanish language. So very good here is an adjective. But when you say they spoke Spanish very well, but very well here is an adverb. It describes how they spoke the language. Cái chữ very well này nó là trạng từ, nó sẽ bổ nghĩa cho cái động từ spoke này. Speak, spoken. Đúng không các bạn? Họ nói tiếng Tây Ban Nha rất là giỏi. Họ nói tiếng Tây Ban Nha giỏi lắm. Thì có phải là nó bổ nghĩa cho cái chuyện là giải thích được là họ nói như thế nào không các bạn? Họ nói tiếng Tây Ban Nha rất là giỏi. Nó sẽ khác gì với lại tiếng Tây Ban Nha của họ giỏi lắm.
Tiếng Tây Ban Nha của họ giỏi lắm. They spoke very good Spanish. Thì có phải là nó là tính từ bổ nghĩa cho cái tiếng Tây Ban Nha, mức độ tiếng Tây Ban Nha của họ không? Tính từ. Tiếng Tây Ban Nha của họ giỏi lắm. Nó khác với lại họ nói tiếng Tây Ban Nha rất giỏi. Một cái là tính từ, cái trạng từ. Một cái trạng từ đúng, tính từ đúng rồi. Sorry. I speak English well. That's an adverb. I speak very good English. That's adjective. Khác nhau nha, it's different. You cannot say I speak English good. Không nói được. I You cannot say speak that. English very well. Chính xác. Very good. I speak English very well. Ok. Còn Tuy nhiên chữ còn nếu well. Sorry. còn nếu mà không tốt thì mình nói là not well phải không? Not Hay là well. I bad speak thôi. English not well. Or you can say my English is not very good. That's an adjective describe my English. Mình có thể dùng cái chữ very good để biểu đạt cái mức độ tiếng Anh của mình. I speak English not very good. Sorry, I speak English not very well chứ adverb. Yeah. But my English is not very good. Adjective. Ok. Cái từ well ngoài chuyện là adverb nó cũng có thể là tính từ luôn, nhưng mà chỉ trong trường hợp nói về sức khỏe thôi nha. Ví dụ, my daughter is not well is an adjective to describe how my daughter is. Trong trường hợp này, con gái tôi không ổn lắm. Thì cái chữ well này nó đóng vai trò adjective bổ nghĩa cho cái my daughter. Con gái tôi không ổn lắm. Con bé bị Covid. Okay? Now, let's continue. Miss Mer, please. Late is an adjective, but lately. Late, en, adjective. En là sao em? Is an. Late is an adjective. Is an adjective. Late is an adjective. Is an adjective. Is an adjective. But lately, recently is an adverb with a totally different meaning. I don't want to be late for my yoga class. Yoga class. There have been a lot of people quitting their day jobs lately. Quitting their day jobs lately. Okay, equal to there have been a lot of people quitting their day jobs recently. There have been a lot of people quitting their day job recently. Okay, very good. Cái chữ late là một tính từ có nghĩa là trễ. Nhưng mà lately lại có nghĩa là gần đây, recently. Lately is recently, gần đây thì nó là trạng từ với một cái nghĩa hoàn toàn khác, không liên quan đến chữ late luôn á. I don't want to be late for my yoga class. Tôi không có muốn bị trễ cái lớp yoga của tôi. Câu thứ hai. There have been a lot of people quitting their day jobs lately. Gần đây đã có rất nhiều người nghỉ việc làm ban ngày, tức là làm ban ngày tức là từ 8 giờ sáng đến 5 giờ là ban ngày, còn gì nữa. Day job is about 8 o'clock to 5 o'clock. Thì cái câu này nghĩa là gì? There have been a lot of people quitting their day jobs recently, gần đây thôi. Cái là gần đây, một cái là trễ. Okay, Miss Mer, please. What can come after adjectives? What can come after adjectives? Some adjectives can be followed by a âm đầu. First syllable. Can be followed by a preposition ing. Preposition ing. She's not good at cooking.
Good, not good to cook. Not good to cook. People are tired People of are working for tired. big companies. People are tired of working for big companies. Big. Big Big. Y kéo companies. dài nè, y kéo dài chút xíu. Big. Big companies. Companies. Big. Big Okay. companies not Okay. tired to work. Okay, some adjectives describing feelings. Some adjectives describing feelings. For example, happy, glad, happy, glad, delighted, delighted, surprised. surprised, No, không phải sập, không có sập. Sir, S-U-R là sir. surprised, Surprised. surprised, Surprise, không phải surprise. Surprised. Surprised. Afraid. surprised, No. afraid, Sir. Không phải sập. surprised, No, bình tĩnh lại. Calm down. Surprised. surprised, Okay. afraid, Or certain adjectives. or certain adjectives. For example, able, likely, right, wrong, Lucky. lucky can be followed by two infinitive, No, two infinitive. Infinitive. infinitive, to ask Infinitive. Infinitive. infinitive, I think it's infinitive. infinitive, to add to their meaning. Their meaning. Okay, to infinitive. To add to their meaning. To Nguyên their. mẫu có to á. Okay, I'm glad to hear that you graduated. I'm glad to hear that you graduated. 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 Sai. Nó nhấn âm đầu nha. First syllable. Graduated. Nhấn cái từ này, gạch dưới từ này đi để luyện tập thêm nha. Graduated. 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 Còn em là graduated. No, it's graduated. Okay. She was surprised to know that you went traveling. She was a surprised. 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 Không phải surprise. Không có sập. She was surprised to know that you went traveling. Surprised to know that you. Quánh dấu từ này. Please mark this word. She Surprised. was surprised. Em cứ sập hoài. She was surprised to know. She was surprised. Okay, fine. Just continue, please. She was surprised to know. To know that you went traveling. You are lucky to win today. You are lucky to win today. But I'll beat you next time. I'll beat you next time. Okay. It's wrong To cheat in Mr. John's exam. to teach Mr. Jones Cheat. exam. Y kéo dài. Cheat. Cheat. To cheat. Cheat. To cheat. Gian lận. In Mr. John's exam. Ok. Mr. Jones. Cái gì có thể nằm đến đằng sau những tính từ nè. Một số tính từ có thể được theo sau bởi một cái giới từ cộng với đuôi ing. Ví dụ thường là đằng sau giới từ thường có 3 trường hợp. There are 3 cases that can come after preposition. First is nouns,
a noun phrase. The second is verb ing. The third one is pronouns. Có 3 trường hợp thôi. Thứ nhất, đằng sau giới từ có 3 trường hợp. Thứ nhất là danh từ hoặc cụm danh từ. Thứ nhì là verb thì là verb ing. Thứ ba là đại từ. Ví dụ this, that, these, those, me, you, we, they, something like that. Trường hợp này là preposition cộng với lại verb thì là ing. She's not good at cooking. She's not good at cooking. Cô không có giỏi chuyện nấu ăn. Chứ không phải là good to cook như thế này. Good at cộng với một cái đằng sau giới từ nè, cộng với verb ing nè. She's not good at cooking. People are tired of, đằng sau of nè, working nè. People are tired of working for big companies. Con người ta thì mệt mỏi cái chuyện mà phải làm việc cho những công ty lớn. Không phải là tired to work. Đó. Một số tính từ nó miêu tả cái cảm giác. Ví dụ như là happy, hạnh phúc, vui vẻ. Glad, vui. Delighted, light là ánh sáng. Delighted giống như tỏa sáng như đó. Delighted là vui mừng. Surprise. Surprised, trong trạng thái là ngạc nhiên. Afraid, sợ hãi. Hoặc là một số tính từ ví dụ như là able, có thể, likely, có khả năng, right, đúng, wrong, sai, lucky, may mắn, có thể được theo sau bởi gì? Động từ nguyên mẫu, có to cộng với động từ nguyên mẫu để mà bổ nghĩa cho nó. Ví dụ I'm glad to hear, tôi rất mừng để nghe ngóng được rằng anh chị đã tốt nghiệp. I'm glad to hear that you graduated. Tôi rất mừng khi nghe được là anh chị đã tốt nghiệp. She was surprised to know. Cô ta đã rất ngạc nhiên để biết được rằng you went traveling. Anh chị đã đi nước ngoài, đi du lịch. You are lucky to win today. Anh chị ông bà rất là may mắn đã thắng ngày hôm nay. But I'll beat you next time. Nhưng mà tôi sẽ đánh bại ông bà anh chị lần sau. Beat, đánh bại. I'll beat you. Y kéo dài nè. I'll beat you. To beat someone. Beat someone. Đánh bại. Beat, y kéo dài. To beat someone. Beat. Đánh bại ai đó, hoặc là to beat someone là đánh ai đó. I'll beat you. I'll beat Next time. Next time. Yeah, you're lucky to win today. It's wrong to cheat in Mr. John's exam. Đây là một điều sai trái để gian lận trong kỳ thi của ông John. Đôi khi có những ví dụ rất mặn. Nếu các bạn cheat trong cuộc thi entrance exam của Mr. John sẽ xếp vô sai lớp. Và các bạn cũng sẽ không học nổi đâu. So it's wrong to cheat in Mr. John exam, nghe chưa các bạn? Rồi ok, grammar exercises phần 3 này các bạn về nhà làm. Phần C, phần D, phần E nha các bạn. So C, D and E, all these parts you have to do at home, okay? Yes. Very long. Yes, I think so. But it's long because you have a lot of things to practice on. Nó Practice dài makes các bạn có rất perfect. nhiều thứ để mà practice on. Có rất nhiều thứ để mà luyện tập trên đó. You have a lot to practice on. Practice on. And so you won't run out of exercises to do. Các bạn sẽ chẳng có gọi là run out, chẳng có hết bài tập để làm đâu. So it's a lot. Maybe part C, D and E will take me like 2 hours to do the video. Có thể là cái part C và D và E á, thầy làm video bổ trợ chắc khoảng tốn 2 tiếng đồng hồ. Run out of exercise hay là run out You won't run exercise? out of exercise. Run out. You won't run out. Run out of what? To run out of something là hết cái gì đó. Run out of money, okay. Em sẽ không hết bài tập mà làm. Run out of money. Run out of money. Hết tiền. Run out of exercises, hết bài tập mà làm. Run out of friends, hết bạn mà chơi. Run out of opportunities, hết cơ hội. Run out of opportunity. Run out of opportunity. Hết cơ But hội. most of the time you run out of money.
Like people often run out of money after paying for Mr. John's classes. Có người ta thường hết tiền sau khi trả tiền học cho thầy John chẳng hạn. Nhưng mà sử dụng được Ví cái dụ. cụm từ này, sử dụng được cái cụm từ run out. Run out of something. Run out of something. Run out of something. Okay, now that's it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.